Xin chào cả mọi người, có lẽ mọi người đã quen thuộc ở sân bay Tân Sơn Nhất với những chiếc Airbus rồi đúng không? Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ cùng nhìn một góc khác, đó là những chiếc máy bay Boeing từ nhỏ cho tới lớn tại sân bay Tân Sơn Nhất nhé. Hôm nay thì hứa hẹn là rất là nhiều máy bay Boeing luôn. Và cùng mình đi tìm hiểu xem những chiếc máy bay Boeing nào thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất nhé. Còn bây giờ thì cùng mình đi khám phá thôi. Đầu tiên chúng ta sẽ tới với Boeing 747-400F Cathay Pacific đấy nhé. Tạm rời xa Boeing 747-400F, chúng ta sẽ tới với chiếc máy bay khác nha. Chúng ta sẽ tới với Boeing 737-700, là một trong những cột mốc quan trọng của gia đình 737, đóng vai trò như kẻ kế vị hoàn hảo cho dòng 737-300 cổ điển và mở ra một kỷ nguyên Next Generation. Vào những năm 1990 thì Boeing đang đối mặt với sự cạnh tranh gay gắt từ dòng máy bay Airbus A320 hiện đại của châu Âu. Để giữ vững vị thế trong thị trường máy bay thân hẹp thì Boeing cần một bước nhảy vọt công nghệ thay vì chỉ nâng cấp nhẹ dòng máy bay Boeing 737 Classic. Và dự án 737 Next Generation đã chính thức được đưa vào vận hành khởi động vào năm 1993. Với máy bay đầu tiên được phát sinh chính là biến thể 737-700. Và so với các đời trước thì Boeing 737-700 sở hữu những thay đổi diện mạo và hiệu suất đáng kể. Cánh máy bay thì diện tích tăng thêm này, động cơ sử dụng động cơ CFM56 7B hiện đại, ít tiếng ồn và tiết kiệm nhiên liệu hơn đáng kể. Buồng lái thì được trang bị LCD phẳng Glass Cockpit đó, tương tự như trên những người anh em của nó là Boeing 737. Và cánh liệng sau này, các đầu cánh cong đã trở thành đặc điểm nhận dạng giúp giảm lực cản và tiết kiệm 3-5% nhiên liệu. Mọi người biết không, thì cột mốc của Boeing 737-700 là năm 1993 là khởi động. Và ngày 8 tháng 12 năm 1996, chiếc Boeing 737-700 đầu tiên xuất xưởng. Và ngày 9 tháng 2 năm 1997, chuyến bay thử nghiệm đầu tiên cất cánh. Và tháng 12 năm 1997, Southwest Airlines trở thành hãng hàng không đầu tiên trên thế giới đưa vào khai thác vận hành dòng máy bay này. Đây là một vài thông tin cho mọi người biết thêm về dòng máy bay Boeing 737. Và nếu mà mọi người nhìn bên ngoài thực tế thì những chiếc Boeing 737 này nó ngắn ngang Airbus A320, mọi người nhìn nó rất là minion, giống như nhau luôn đó mọi người. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng chiếc máy bay Boeing 737 của Ruli Airlines cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất nha. Tạm biệt chú bé tí hon Boeing 737-700, chúng ta sẽ tới với người anh em của nó, Boeing 787-9 Dreamliner. Được coi là một cuộc cách mạng ngành hàng không nhờ việc sử dụng vật liệu composite và công nghệ tiết kiệm nhiên liệu vượt trội. Và lịch sử thăng trầm của dòng máy bay Boeing 787-9 này là nó là biến thể thứ hai và cũng là phiên bản phổ biến nhất của gia đình Dreamliner. Chương trình 787 đầu tiên được gọi là chương trình 7E7, được khởi động vào năm 2004 nhằm thay thế các dòng máy bay cũ như Boeing 767. Thiết kế của Boeing 787-9 với phiên bản ban đầu tiên là Boeing 78-78 là có thân dài hơn khoảng 6 m, sức chứa tăng thêm khoảng 40 hành khách và tầm bay xa hơn đạt khoảng 14.000 km. Chuyến bay đầu tiên của Boeing 78-79 thực hiện là chuyến bay thử nghiệm đầu tiên vào ngày 17 tháng 9 năm 2013 tại Washington, Mỹ. Điểm vượt trội công nghệ của nó là 50% là vật liệu bằng composite giúp giảm trọng lượng và chống ăn mòn. Và hệ thống lọc khí duy trì độ ẩm trong khoang máy bay tốt hơn các dòng máy bay cũ. Và động cơ thì cũng rất là mạnh mẽ, tiết kiệm nhiên liệu 20% luôn. Và đặc biệt hơn là Boeing 7879 gia nhập Vietnam Airlines là một trong những hãng hàng không đầu tiên tại khu vực châu Á, Thái Bình Dương tiếp nhận và khai thác sử dụng dòng máy bay hiện đại này. Chiếc máy bay Boeing 7879 đầu tiên của Vietnam Airlines mang số hiệu là VNA 861 chính thức hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào chiều ngày 2 tháng 8 năm 2015. Khai thác thương mại chỉ sau 2 ngày đấy thì ngày 4 tháng 8 năm 2015 máy bay đã được thực hiện chuyến bay thương mại đầu tiên trên trục Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh. Đến tháng 9 năm 2015, dòng máy bay này bắt đầu phục vụ các đường bay dài như đi London, Frankfurt.
Và tính đến tháng 5 năm 2017 thì Việt Nam đã hoàn tất tiếp nhận trọn bộ 11 chiếc Boeing 7879 theo kế hoạch ban đầu. Và hiện tại thì đội bay Boeing 7879 Dreamliner này của Vietnam Airlines đang là một trong những đội bay rất là mạnh mẽ và cũng là đội bay xương sống kết nối giữa Việt Nam đi Hàn Quốc, Nhật Bản, châu Âu, và hiện tại thì đang có một cái chặng bay bằng Boeing 7879 đi Úc nữa mọi người. Hình như mình nhớ không nhầm là đi Perth hoặc là đi Melbourne gì đó. Và bây giờ thì chiếc máy bay này cũng đang tiến lên đường bằng 25 trái. Và cũng nói thêm rằng là Boeing 7879 cũng là một trong những thành viên quan trọng chủ chốt cho chặng bay kết nối trục giữa Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh. Và mọi người biết không, đi trên những chiếc máy bay của Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines rất là thích. Và mọi người đã có trải nghiệm gì về dòng máy bay Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines chưa? Để lại bình luận cho mình biết với nhé. Và bây giờ thì chiếc máy bay này đang phải trên đường băng 25 trái và sẽ dừng chờ để chờ một chiếc Boeing 737 MAX. Và MAX là một trong những biến thể mới nhất của gia đình Boeing 737. Và Boeing 737 MAX do nhiều biến cố thì hiện tại thì nó đang được đẩy nhanh sản xuất trở lại và có vẻ là an toàn hơn rất là nhiều. Trên màn hình chúng ta đây là Boeing 737 MAX 8 của China Southern thực hiện chặng bay từ sân bay Quảng Châu, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và Boeing 737 MAX này thì hiện tại thì có Vietjet Air của Việt Nam thì cũng có, nhưng mà đang khai thác bởi Thái Vietjet Air, các chặng bay ở bên Thái Lan cơ. Và hy vọng tương lai thì Việt Nam chúng ta sẽ đón nhận những chiếc máy bay Boeing 737 MAX khác về hoạt động trong nội địa ở Việt Nam thôi. Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines. Và nếu như Boeing 7879 là ngôi sao của mảng chở khách thì Boeing 777F hay gọi là 777 Freighter chính là gã khổng lồ thống trị bầu trời trong mảng vận tải hàng hóa. Đây được coi là dòng máy bay vận tải 2 động cơ lớn nhất, có tầm bay xa nhất thế giới hiện nay. Và Boeing 777 được công bố vào năm 2005 để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa quốc tế đang tăng trưởng mạnh, đồng thời thay thế các dòng máy bay chở hàng cũ hơn như là Boeing 747-200 hay là MD-11. Và Boeing 777 được phát triển dựa trên khung thân của Boeing 777-200LR phiên bản chở khách tầm xa. Điều này cho phép có tầm bay ấn tượng ngay cả mảng trọng tải nặng. Và chuyến bay đầu tiên của dòng máy bay Boeing 777F cất cánh đầu tiên vào ngày 14 tháng 7 năm 2008. Khách hàng đầu tiên là Air France, là hãng hàng không đầu tiên đưa vào 777F vào khai thác thương mại từ tháng 2 năm 2009. Và điểm mạnh của Boeing 777F là kết hợp giữa tải trọng của 2 động cơ và kinh tế của hai, nói chung là nó có khả năng chở tối đa khoảng 102 đến 107 tấn và tầm bay thì khoảng 9.200 km. Điều này giúp các hãng vận tải giảm bớt các điểm dừng tiếp nạp nhiên liệu, tiết kiệm đáng kể hơn thời gian và chi phí. Và mọi người thấy không, những chiếc Boeing 777F này nhìn giống Boeing 777-200 lắm mọi người. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay của Aerologic này nha. Hạ cánh xuống đường băng 25 phải đã. Và để những video sau nếu mọi người thích thì mình sẽ làm thêm và cụ thể hơn về dòng máy riêng về dòng máy bay vận tải này nha mọi người. Với mình thì Boeing 737 vẫn là một cái gì đó mình rất là thích thú, nhất là buồng lái mọi người. Vẻ đẹp của nó rất là đẹp luôn. Và tạm thời thì chúng ta sẽ chia tay với chiếc Boeing 777F này đã. Và hôm nay có một thông tin rất là vui cho các bạn nào muốn đi trải nghiệm của Qatar Airways hay là kết nối giữa Việt Nam Doha và từ Doha đi châu Âu thì các chặng bay của Qatar Airways cũng đã bắt đầu nối lại. Và hôm nay thì chúng ta sẽ thấy ngay phía sau mình đây là chiếc Boeing 787 của Qatar Airways cũng đang bắt đầu thực hiện các chặng bay. Đầu tiên là từ Doha về đến sân bay Tân Sơn Nhất, sau đó thì từ Tân Sơn Nhất đi Campuchia và ngược lại. Đây là những hành trình ngày bình thường trước khi chiến sự nổ ra. Thì bây giờ thì cùng theo mình đi xem nhé. Đây là một tín hiệu rất là đáng mừng mọi người. Qatar Airways thì sau chiến sự Trung Đông đang diễn ra rất là căng thẳng thì hãng không đang bị ảnh hưởng rất là nặng nề. Các chặng bay quốc tế đến và đi Doha thì đang bị ảnh hưởng cực kỳ nghiêm trọng luôn. Và hôm nay thì sau bao ngày chờ đợi thì Qatar Airways cũng đã kết nối lại chặng bay Doha, thành phố Hồ Chí Minh
và từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phnom Penh, Campuchia là cái chặng của chúng ta đang thấy trên màn hình. Chặng bay này sẽ là một chặng bay thương quyền 5 và chúng ta có thể mua vé từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phnom Penh hoặc ngược lại. Và sau khi chặng bay từ Phnom Penh về đến sân bay Tân Sơn Nhất thì buổi tối thì chặng bay Tân Sơn Nhất đi Doha, Qatar cũng sẽ bắt đầu được thực hiện. Và đây là những cái chặng bay phục hồi của Qatar Airways, không phải như những chuyến bay trước là những chuyến bay giải cứu hành khách phi đoàn. Thì đây là những chuyến bay đã có thể mọi người có thể mua vé và có thể bay tới Qatar và từ Qatar đi châu Âu được rồi đó. Và hiện tại thì tần suất thì đang có một chuyến một ngày thì phải, theo như mình thấy lịch là vậy. Còn lịch dự kiến chính xác thì mọi người phải liên hệ với hãng hàng không Qatar Airways để có thể được có lịch chính xác nhất. Và Boeing 787-9 Dreamliner là một trong những mảnh ghép quan trọng trong đội bay của Qatar Airways. Dòng máy bay này không chỉ giúp hãng mở rộng mạng lưới bay mà còn mang đến những trải nghiệm công nghệ rất là khác biệt so với các dòng máy bay khác của hãng. Và Qatar Airways bắt đầu tiếp nhận dòng máy bay Boeing 787-9 Dreamliner đầu tiên vào cuối năm 2019. Khai thác thương mại thì ngày 25 tháng 6 năm 2021 mới được đưa vào khai thác thương mại cơ. Như vậy cũng là sau 2 năm thì sau khi nhận thì hãng không Qatar Airways mới đưa vào khai thác sử dụng. Và điều đặc biệt hơn là trước đây cái chặng bay mà chúng ta đang xem trên màn hình ở Doha về đến Tân Sơn Nhất và đi Phnom Penh thì thường xuyên thì hãng sử dụng dòng máy bay Boeing 737-300ER cơ. Nhưng mà hôm nay không biết sao đấy thì hãng sử dụng dòng máy bay Boeing 7879 Dreamliner là cho chặng bay này. Mọi người biết không thì hãng hàng không Qatar Airways là một trong những hãng hàng không hàng đầu trên thế giới theo xếp hạng của Skytrax. Và công nghệ đặc biệt trên những chiếc Boeing 787 này là có công nghệ Starlink, hệ thống Internet rất là hiện đại. Và đầu năm 2026 thì Qatar Airways đã trở thành hãng hàng không đầu tiên trên thế giới kích hoạt dịch vụ Internet vệ tinh Starlink của SpaceX trên dòng máy bay thân rộng và bắt đầu đội bay Boeing 787, trong đó có chiếc máy bay của chúng ta. Hệ thống Starlink này là một trong những hệ thống Internet Wi-Fi rất là Wi-Fi Internet chứ, là rất là hiện đại luôn. Nó rất là mạnh, rất là nhanh, mọi người có thể stream hoặc chơi game ngay trên 9 tầng mây được, chứ không cần phải là ở dưới mặt đất đâu. Đây là một trong những dịch vụ rất là đặc biệt và cũng các hãng hàng không cũng đang bắt đầu triển khai rất là nhiều về cái dịch vụ này. Và Starlink, một cái điều mọi người không biết được rằng là Starlink này mà hoạt động là ở trong buồng lái thì cơ trưởng sẽ có một cái nút, sẽ khi mà muốn mọi người được có thể sử dụng Wi-Fi khi mà bay bằng thì cơ trưởng sẽ bấm một cái nút có chữ Starlink thì lúc đấy thì mạng Internet thì sẽ mới có. Còn cơ trưởng mà không bật thì không tài nào chúng ta có Internet Starlink để chúng ta dùng cả trên chuyến bay của Qatar. Đây là một điểm rất là thú vị. Và tất cả các ghế ngồi của Qatar Airways đều có trang bị sạc không dây, cổng USB-C công suất cao và khả năng kết nối tải nghe Bluetooth với hệ thống giải trí tại ghế luôn. Đây là một điểm rất là độc đáo. Nên thế Qatar Airways là hãng hàng không 5 sao hàng đầu thế giới, đứng thứ nhất luôn nha mọi người, đứng top 1 đấy. Thì họ có những điều rất là thú vị. Và hiện tại thì mọi người cũng muốn trải nghiệm mà ngắn ngắn thôi thì có thể trải nghiệm thành phố Hồ Chí Minh đi Phnom Penh được đấy. Đây là chặng bay thương quyền 5 và chúng ta có thể mua vé được. Và chúng ta có thể trải nghiệm được những dịch vụ rất là tiên tiến của Qatar Airways với giá cả phải chăng, chứ không cần phải đi quá là xa đâu mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã lên đến đường băng 25 trái rồi. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 7879 Dreamliner này cất cánh đi Phnom Penh nhé. Và tạm biệt với Qatar Airways Boeing 7879 Dreamliner thì chúng ta sẽ tới với khu vực đường lăn, nơi chúng ta đang rất là chờ đón chiếc Boeing 747-400F của Cathay Pacific Cargo. Nhưng mà có một lẽ là đã có tín hiệu gì đấy thì chiếc máy bay Boeing 747 đã tiến ra khu vực, chuẩn bị được tiến ra đường băng 25 trái rồi. Nhưng mà chiếc máy bay này đã phải quay trở lại khu vực sân đỗ của mình. Ở đây chúng ta có thể quang cảnh, chúng ta có thể thấy được rằng là chúng ta đang thấy được là cái đuôi xanh xanh đó của Cathay Pacific Cargo đấy, và đã phải di chuyển về cái khu vực bãi đỗ lại rồi. Đây là một điều khá là đáng tiếc. Nếu mà chiếc máy bay này có thể tiến ra khu vực đường băng 25 trái thì chúng ta sẽ có rất là nhiều điều để nói về chiếc máy bay này. Nhưng mà thôi thì chúng ta sẽ dừng video ở đây. Và cũng rất là cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi động viên, và mọi người góp ý gì cứ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Và mọi người nhớ like, share, subscribe kênh video cho mình
thêm được nhiều người biết tới được hơn, hoặc là có góp ý gì thì mọi người có thể góp ý thêm nhé. Mọi người nhớ nha, nhớ like, share, subscribe kênh của mình nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.